nhằm nâng cao hiệu quả công tác giáo dục an toàn giao thông cấp học mầm non, tăng cường ý thức trách nhiệm, kỹ năng tham gia giao thông an toàn và ứng xử văn hóa khi tham gia giao thông. Đầu năm học 2024-2025, trường xây dựng kế hoạch và tham gia lớp tập huấn về kiến thức giáo dục an toàn giao thông của Sở Giáo dục tổ chức. Trường cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền ý thức văn hóa, kỹ năng khi tham gia giao thông đến phụ huynh, giáo viên qua tuyên truyền trên bản tin sáng hàng ngày của nhà trường. Phụ huynh tham gia giao thông, đưa trẻ đến trường, đảm bảo an toàn cho trẻ và để xe trật tự trước cổng trường. Giáo viên các lớp lồng ghép giáo dục các hoạt động an toàn giao thông cho trẻ trong hoạt động học tập và vui chơi của trẻ dưới nhiều hình thức đa dạng, vẽ tranh, dạy trẻ đội nón bảo hiểm, đúng cách, thơ, chuyện, trò chơi giao thông, kỹ năng thực hành khi tham gia giao thông. Nhà trường cũng tổng kết việc thực hiện chương trình Tôi yêu Việt Nam qua báo cáo mô hình chuyên đề vào tháng 4 năm 2025 và huy động được địa phương, cộng đồng, gia đình tham gia tích cực và được nhân rộng mô hình ở cấp huyện, tỉnh.